bòn bòn. Suka thân mến, hôm nay bòn bòn đi chơi với mẹ vui lắm nha. Bòn bòn được mẹ dẫn đến cửa hàng đồ chơi to ơi là to. Ở đó có bao nhiêu là thú bông đẹp mắt. Nào là gấu nè, thỏ nè, cả hươu nữa. Và đặc biệt là có một gian hàng chuyên bán đồ vật có in hình mèo Kitty nữa đây. Nhìn đáng yêu lắm Suka ạ. Lúc đó bòn bòn chỉ muốn ôm tất cả những nàng mèo Kitty về thôi. Nhưng mẹ bảo rằng bòn bòn phải chăm ngoan thì mẹ mới thưởng cho nhiều đồ chơi có hình mèo Kitty để trang trí trong phòng đấy Suka ạ. Nghe mẹ nói vậy bòn bòn vui ơi là vui luôn. Không biết nếu phòng bòn bòn mà toàn hình mèo Kitty thì sẽ như thế nào. Chắc dễ thương lắm đó. Còn bây giờ bọn con đi xem mẹ làm mèo Kitty xinh xắn đây. Nguyên liệu gồm bánh mì, kem tươi làm khuôn mặt mèo Kitty, táo làm váy và nơ kẹp, kẹo nhiều màu làm bóng bay và trang trí, nho đen làm mắt, một cốc hoa quả. Mèo Kitty mà mẹ làm là một nàng mèo rất xinh xắn và đáng yêu. Trên tay của mèo Kitty cầm một chùm bông bông bay nhiều màu sắc, rất đẹp mắt đó Suka ạ. Khuôn mặt đáng yêu của mèo Kitty được mẹ cắt tỉa khéo léo từng bánh mì thơm ngon. Tiếp đó, mẹ lấy kem tươi trải đều trên mặt bánh mì để làm khuôn mặt trắng hồng, giúp cho mẹ Kitty nhìn đáng yêu hơn. Sau khi tạo hình xong khuôn mặt, mẹ dùng nho đen làm mắt và mũi, rồi lấy bông biển làm ri mép. Tiếp đó, mẹ lấy táo cắt tỉa cẩn thận để tạo thành nơ kẹp tóc màu hồng, giúp cho chúng xinh xắn hơn. Suka thấy khuôn mặt của mẹ Kitty có ngộ nghĩnh và đáng yêu không nào? Mẹ Kitty của bòn bòn điệu lắm nha. Nàng mặc một chiếc váy màu hồng được mẹ làm từ nửa trái táo. Trên tay cầm một chùm bông bóng bay nhiều màu sắc, đang tung tăng chơi đùa rất vui vẻ đấy Suka ạ. Để sức ăn thêm đầy đặn, mẹ dùng những viên kẹo nhiều màu và thêm một cốc nước cam để trang trí, giúp cho món ăn thêm ngon miệng hơn. Vậy là mèo Kitty đã làm xong rồi. Set ăn này thật là đẹp mắt và nhiều màu sắc Suka nhỉ. Từ giờ bọn bao sẽ chăm chỉ học tập và ngoan hơn, để sắp tới mẹ sẽ mua thật nhiều đồ vật có in hình mèo Kitty, giúp cho căn phòng của bọn bao thêm đáng yêu và đẹp mắt hơn.